All shopping finished? Yeah, I bought a lot of things in the morning. And it's so heavy. And tomorrow, the owner of Vietnamese restaurant gonna pick me out and try me to oh, lovely. That's airport. Nice. Excellent. Yesterday I Please tell them what you think of the spring rolls to her. I did mention about like I have a friend who always orders the food from Vietnamese restaurant. It's Eki. Oh, thank you so much. Thank you for your friend for like always like ordering the food and helping her in this like difficult lockdown time. I've bought a nice bottle of wine from her. It's not cheap. It's about 4,000 rupees. It is a nice bottle of wine though. It is a nice one. I might bring it for you, my queen, my future queen pieces. I'm not leaving here. No, I was gonna change the group, going like, the Queen Trang is dead. Long live Queen Peasy. Do you know she's gonna drive me to her restaurant tomorrow and treat me with Vietnamese noodles? It's her, yeah. Is she from? Some Latin roots. Is she from Hanoi? No, she's from the south. Pass up. Is it outside Saigon or? I don't know which province, but it's in the south. From her accent. If I said it to Vietnam. Vietnam. No, Vietnam. Oh, we can say it in American. We can say it in American way. Vietnam. Actually, or say how Ian would say it. How would you say Vietnam? Nam. Nam. It's that southern accent. It's like a Vietnam, but it's northern one is Vietnam. Yeah, this is sounds like a... Because there is a big Hanoi versus Saigon kind of thing, or even Hanoi from everywhere else. Like even like people I know in Da Nang, even people I know from Da Nang when it goes up to Hanoi, they notice that they're from Da Nang because they don't like people. Hanoi people don't like anyone from outside Hanoi. Really? It's true. It's true. I've seen it myself. I have friends. Come on. Because like North culture, that people quite cold-blooded. They not too open-minded like the South. Yes, all the time. Was Saigon? You've been to Ho Chi Minh, haven't you? Yeah. So there was a bit. I feel Ho Chi Minh. Seen his body. I've seen it as well. But Ho Chi Minh has more of the American flavour in it. Yeah, they are more open-minded. But people from the north, they're quite difficult. But people from the north of countries tend to be the best people from that country. Speak for yourself, son. You see, he said that for a reason against me. That's why. Did you not get that joke? That was north v south kind of thing. Oh really? Yeah. So you're north. You're south. I'm from the north. He's from the north. The north remembers. Remember, the north remembers. Yeah, I can see. Where do you buy the newspapers? Sorry? Where do you buy the newspapers? I'll show you on the way back. It's very, very close. How much for one? 5 rupees. Very expensive. 5 rupees? Oh my god! 5 rupees! Hôm nay là bữa tối cuối cùng của mình ở Nepal, nhưng lại là lần đầu tiên mình được ăn ở nhà hàng được các website du lịch đánh giá là ngon nhất tại Kathmandu. Mình ở đây 4 tháng trời rồi mà giờ mới biết đến Western Tandoori sau khi được anh bạn mình là Ian giới thiệu. Nhà hàng này thì nổi tiếng với bánh mì roti truyền thống nướng lò. Lát nữa mình sẽ cho mọi người xem cách mà họ nướng bánh ra sao. Nói chung là rất là ngon và rất là đặc biệt. Mình mà biết đến nhà hàng này sớm hơn thì chắc chắn là mình đã ghé qua đây thường xuyên hơn. Nhưng tiếc là mình không còn cơ hội đó nữa vì ngày mai sẽ là chuyến bay của mình trở lại về Việt Nam mất rồi. You're from China? No, I'm from Vietnam. Vietnam. She's from China. A lot of people can speak Chinese. Yeah. 3 Cokes, 1 Fanta, and chặng. What about you? What are you focus? I will order later. Of course you will. Of course you will. It'll take you forever, like for fuck's sake. Đây là menu đồ kèm với cả bảng giá. Có rất là nhiều đồ cho mọi người lựa chọn và giá cả rất là phải chăng. Cheers. Cheers. Oh, yours. Yeah. Oh, sorry, my queen. It's fine. Can I have a palak paneer? Okay. With? I need to order naan or roti, right? 2 roti. Which type of roti though? They got The plain butter. roti. Can I Oh, get? you have a Coke and also masala tea. Can I have a 1 Coke? Yeah. Oh, do you have any juice, like fruit juice? No? Coconut? Sorry? Do you have a coconut? No? No. Okay. You and coconut. You and coconut. Everywhere we go, we never find it. I did drink coconut here twice.
Alright. Can I have a one Coke? Yeah. Danival. Give me an aloo palak. Alu balalala. And 2 butter naans. Yeah. And food. Easy. Yeah, chicken masala. What are you doing? You recording me? This is how it feels. You recording Yeah, it's our Hello everyone. Welcome to my channel. Welcome to my channel. Ở góc bên này thì đầu bếp đang chuẩn bị để làm bánh nan. Nan là một cái loại bánh truyền thống của người Nepal, Ấn Độ, được làm từ bột mì atta. Đây là bột mì được chuẩn bị để làm cho bánh nan. Còn đây thì là bánh mới ra lò, nhìn ra là ngon mắt. Khi mà mình đi ăn ở một số nhà hàng khác thì mình thấy là họ hay sử dụng chảo. Ở ngoài áp bánh nan lên chảo thì nó dễ dàng và tiện lợi hơn để thực hiện. Còn ở nhà hàng này thì họ sử dụng một cái phương pháp truyền thống, đấy là dùng lò nướng đất. Và mọi người có thể thấy là đầu bếp sẽ cán mỏng cái tấm bột ra, sau đấy thì áp vào bên trong lò. Sản phẩm ra thì nó sẽ ngon hơn khi mà sử dụng cái phương pháp nó kỳ công hơn như thế này. Khi mà mình ăn ở nhà hàng khác thì bánh nó mềm mềm, còn ở nhà hàng này thì nó giòn hơn, nó đậm vị hơn và thơm hơn rất là nhiều. You're in Kathmandu in lockdown all the time? Yeah. Since the beginning. I came back from the mountain, from the Everest base camp, and then it's locked out after. And you stuck here? Yeah. So what did you order? Palak paneer with 2 roti. Yeah. Butter naan, roti, different. Paneer. Paneer, palak paneer. What is that? Same thing. Oh, this is like this is potatoes. Yeah, it's the same thing. Potato? Yeah. Mine is potatoes. Chicken masala. Okay. Potato. Hey, can I ask what is the difference between Yeah, but I don't have that much time in here anymore. Maybe tomorrow. My flight 2nd July. So I'm gonna leave soon. Chị Út, chủ của nhà hàng phở Việt 99 đang chở mình ra sân bay. Những cái bao đà là không có chờ này, mà bao đà chị thấy đắt nhất. Thế ạ? Đây là một trong mấy quán của chị Út. Thì khi mà đến Nepal thì các bạn nhớ ghé qua quán của chị Út nha. Bởi vì đây là cái thương hiệu đồ Việt duy nhất ở Nepal. Chị Út chị có 5 quán thì phải.
Hôm nay thì mình được chị thiết đãi món phở, lâu lắm rồi mới được ăn đồ ăn Việt. Về cùng một lớp, chị cũng thế. Mà chị muốn là kiểu mọi người á, chẳng hạn như về cùng một lúc luôn ấy. Vàn này. Ê, làm kiểu ảnh. Sân bay thì đóng cửa do dịch nên là không có một ai, vắng tanh và ngắt. Không, nó tưởng đông người mẫu thôi, không sao đâu. Kia là chuyển mà. Có mặt ở đây hôm nay để về được Việt Nam thì là một sự rất là hạnh phúc. Trong thông tin lộ bộ được biết thì chúng ta sẽ được về Bình Sơn, Thanh Hóa. Anh chị em bà con nào còn tâm tư nguyện vọng thì muốn nói với đại sứ quán Việt Nam tại Bangladesh không ạ? Ok. Vòng quay ranh giới. Mình sẽ không được đi ra khỏi cái vòng này. Bữa sáng. Đi ra kia đi xét nghiệm chưa? Dạ còn một người đang à. Em giờ chuẩn bị tất cả mọi người đi ra rồi. Vâng vâng. Mình mới bị móc họng móc mũi để kiểm tra Covid. Cảm giác đấy thực sự là không dễ chịu một chút nào hết. Em ơi, đúng kiểu đi vệ sinh không có nước mà rửa tay luôn á. Rửa nước trong bể ấy. Đang chuẩn bị cho đợt kiểm tra sức khỏe tiếp theo. Nay thì mình nhận được tin có 14 người ở trong trạm cách ly của mình bị nhiễm Covid, thì ba chị cùng phòng với mình được xem là F1 bởi vì các chị đi cùng xe với 2 trong số 14 người bị nhiễm Covid. Thế là các chị vừa mới được yêu cầu để di chuyển sang khu vực cách ly khác. Còn mình thì sẽ cần phải đợi cho cái test Covid tiếp theo để xem có bị nhiễm Covid không. Ăn đi. Mà còn lấy máu thì cũng sẽ phải đợi lâu mà. Bao nhiêu người này. Đau. Đau nha. Thấy chú. Thôi chị đừng nói chị. Nước Minh Trang là 632 nhá. Vâng. 632 thứ 52 nhé. Ok, số 53. 5277 nhá. Muốn thở nhá. Muốn thở một vài đây đâu. 5395. Vâng. Thực sự là mỗi lần bị chọc mũi và móc họng thì đấy là một cái cảm giác kiểu sợ hãi nhất trần đời luôn, và mình không bao giờ muốn lặp lại một lần nữa trong cuộc đời. Đây
là cô làm ạ? Cái này mua ở nơi đó. Vâng, con cũng mua, con có mua đấy ạ. Con có mua cả cái dây mà dây vòng xương của con giác nữa. Lúc nào nó chết đi ạ thì người ta lấy cái xương người ta làm dây vòng nữa. Con xem nữa ạ. Vàng luôn. Vâng. Cái hột này trơn nhỉ cô nhỉ? Cái hột này của con mua nó sần sùi cơ ạ. Cái này của cô. Hột này gọi là gì hả cô? Bồ đề. Bồ đề. Cái này mình càng tu nó càng bóng càng đen lên, càng đẹp. À. Thế ạ. Sư cô mua là bao nhiêu tiền cái sợi này đấy ạ? Cái này 5.000 ruby một 5.000. sợi. Cái này lúc đấy nó trắng nhưng mà mình tu riết thì nó sẽ đen như này. À. Nó sẽ đen và nó đỏ lên như này. Đẹp thế. Đây là sư cô mua là gần đây hay là mua lâu rồi ạ? Mới mua rồi thôi. À đấy ạ. Trước khi sư cô về Việt Nam. Vâng. Cuộc sống fancy nơi cách ly. Cái gì mà ở đây đơn vị chuyện chu đáo nhá. Mong mọi người là thông cảm chia sẻ nhá. Dạ. Viên thị Lệ Trình. Chuẩn bị được về nhà rồi. Chào tạm biệt.